Các vị đều là chuyên gia y học hàng đầu mà tôi đã mời từ khắp các quốc gia trên thế giới. Vậy tại sao ngay cả bệnh của bà nội tôi cũng không chữa khỏi được? Phó tổng, lão phu nhân không chỉ bị ung thư, bà nội của Phó Trầm giai đoạn cuối, mà các cơ quan nội tạng cũng đã suy kiệt nghiêm trọng. Chúng tôi thật sự lực bất tòng tâm. Trừ phi vị thần y Xích Phong nổi tiếng khắp hải ngoại kia có thể đến thì mới có thể cứu bà ấy sống lại, tạo nên kỳ tích y học. 5 phút, lập tức tìm thần y Xích Phong. Vâng, Phó tổng. Nhưng Phó tổng, thần y Xích Phong này đã rút lui khỏi giới y học quốc tế, biến mất tròn 5 năm. Hoàn toàn không ai biết tung tích của cô ấy. Bà nội. Bà nội ơi. Phó tổng, người mất không thể sống lại, xin ngài hãy nén bi thương. Người còn chưa mất, đắp khăn trắng làm gì? Chỗ này không cần dọn dẹp. Ra ngoài. Cô là một con tạp vụ hôi hám, còn đứng ngây ra đó làm gì? Nếu đụng chạm đến thi thể của Phó lão phu nhân, cho dù có 10 cái mạng cũng không đủ cho cô đền. Kéo cô ta ra ngoài cho tôi. Phó lão phu nhân còn chưa mất, tôi có thể cứu. Cô nói gì? Cô là một con tạp vụ hôi hám, lại dám lừa đảo đến tận nhà họ Phó rồi sao? Phó lão phu nhân đã là ung thư giai đoạn cuối, không chỉ hôn mê nửa năm, ngay cả tim cũng đã ngừng đập 5 phút. Cô lại dám nói lời ngông cuồng, nói rằng cô có thể cứu. Phó lão phu nhân hoàn toàn không phải ung thư giai đoạn cuối. Bà ấy chỉ là hôn mê do trúng độc. Chỉ cần ép độc tố ra ngoài, bệnh tự nhiên sẽ khỏi. Các người là lũ lang băm, còn không mau buông tôi ra. Cô là đồ đàn bà không biết trời cao đất dày. Cô, Phó lão phu nhân chỉ còn hơi thở cuối cùng. Chậm trễ thêm 5 giây nữa, bà ấy chắc chắn sẽ mất mạng. Buông cô ấy ra. Cứ để cô ấy thử xem sao. Bà nội. Bà nội, bà thật sự tỉnh rồi. Huyền Thiên Xích Phong, cải tử hoàn sinh. Chẳng lẽ cô chính là... Thì ra cô chính là người nổi tiếng lừng danh, thần y Xích Phong. Tôi là chủ tịch tập đoàn Phó Thị, Phó Trầm, đã ngưỡng mộ đại danh từ lâu. Cô nương, cô là ân cứu mạng của ta. Gia đình họ Phó chúng tôi thật sự không biết phải báo đáp cô thế nào mới tốt. Đúng rồi, cô nương, cô có độc thân không? Cô là ân cứu mạng của ta. Gia đình họ Phó chúng tôi thật sự không biết phải báo đáp cô thế nào mới tốt. Đúng rồi, cô gái, cô có độc thân không? Bà nội, cháu, nếu cô độc thân, bà muốn giới thiệu cháu trai lớn của bà cho con. Cháu xin lỗi bà nội, cháu đã kết hôn rồi. Đúng rồi, bà nội, em gái nhà chồng cháu, Mạnh Tiểu Mạn, vẫn còn độc thân. Hay là hai nhà chúng ta kết thông ra đi. Đến lúc đó, cháu sẽ giới thiệu Tiểu Mạn cho ngài Phó Trầm. Như vậy, chúng ta cũng coi như là người một nhà. Được.
Tôi Mạnh Tiểu Mạn sẽ sớm gả vào hào môn nhà họ Phó, trở thành phó phu nhân của Phó Trầm, thái tử ra giới kinh thành. Còn gia đình chúng tôi cũng sẽ nhờ cuộc hôn nhân này mà thăng tiến không ngừng. Còn cô, Thương Nghiên, đời này cũng sẽ chỉ giống như kiếp trước, bị chúng tôi dẫm đạp dưới chân một cách tàn nhẫn. Kiếp trước là tôi đã nhường cơ hội gả vào hào môn một cách vô ích cho Mạnh Tiểu Mạn. Kiếp này tôi tuyệt đối sẽ không để cô ta được như ý nữa. Bà nội, cháu độc thân. Thật sao? Vậy thì tốt quá rồi. Con xem cháu trai lớn của bà này, đẹp trai lắm tiền, ôn nhu chu đáo, giỏi việc nước đảm việc nhà. Đúng rồi, còn có 8 múi bụng nữa. Cháu mau cởi áo ra cho cô bé xem một chút. Bà nội, bà đừng đùa nữa. Chuyện này vẫn phải hỏi ý kiến của cô ấy trước đã. Kiếp trước cảm ơn anh nhé. Cô vẫn đang trong kỳ kinh nguyệt, vẫn là đừng quá mệt mỏi. Phó tiên sinh, đây là lần đầu tiên có người nhớ đến kỳ kinh nguyệt của tôi. Mạnh Tư Lễ cái tên khốn này, có người vợ tốt như cô mà không biết trân trọng, lại còn chạy ra ngoài tìm Tiểu Tam. Truyền lệnh xuống, lập tức rút lại khoản đầu tư vào dự án của Mạnh thị. Vâng. Phó tiên sinh, đây là chuyện riêng của vợ chồng chúng tôi, anh không cần phải ra mặt giúp tôi đâu. Anh vẫn nên chuyên tâm chuẩn bị tốt đám cưới với Tiểu Mạn đi. Người đàn ông ưu tú như Phó tiên sinh, tất nhiên con nguyện ý gả cho anh ấy rồi. Tốt quá rồi. Nào, vậy hai đứa bây giờ mau đi đăng ký kết hôn đi. Tôi nghe nói bà Phó hôm nay sẽ ở tiệc mừng thọ 80 tuổi, tuyên bố ai mới là cháu dâu mà bà chọn. Thật sao? Tôi nói này, mẹ Tư Lễ, bà chắc chắn thiếu phu nhân nhà họ Phó này chính là Tiểu Mạn nhà bà sao? Kiếp trước bà Phó chính là vào ngày hôm nay đã tuyên bố thân phận cháu dâu nhà họ Phó của con. Kiếp này chắc chắn sẽ không sai. Tiểu Mạn, tiệc mừng thọ lần này quá quan trọng, con phải đem tất cả thể diện mà Liễu Kiều Kiều đã làm mất mặt ở đám cưới lấy lại hết cho mẹ. Tất nhiên rồi, Phó lão phu nhân không chỉ muốn tuyên bố thân phận của Tiểu Mạn nhà chúng tôi, mà biệt thự này cũng là do Phó lão phu nhân đích thân thiết kế riêng cho Tiểu Mạn nhà chúng tôi. Đúng vậy. Hơn nữa, mật khẩu cửa chính của biệt thự này chính là ngày tháng năm sinh của Mạnh Tiểu Mạn tôi. Nhà họ Mạnh mà kết thông gia với nhà họ Phó thì đúng là phúc khí, tu 8 đời mới có được. Đúng vậy, sau này những người họ hàng chúng ta đều phải nhờ Tiểu Mạn chiếu cố rồi. Đúng vậy, Tiểu Mạn ơi, nhân lúc tiệc mừng thọ chưa bắt đầu, con dẫn mọi người vào trong biệt thự xem thử đi, để chúng ta cũng mở mang tầm mắt. Cô Mạnh, biệt thự này là do Phó lão phu nhân thiết kế riêng cho cô. Mật khẩu cửa chính là ngày sinh của cô, 1012.
Không sao. Vừa nãy có lẽ là tôi trượt tay. Nhập sai rồi. Tiểu Mạn, vừa nãy cô không phải nói mật khẩu biệt thự này là ngày sinh của cô sao? Sao nhập nhiều lần như vậy mà vẫn không mở được vậy? Mẹ Tư Lễ, dì sẽ không phải đang khoác lác đó chứ? Tiểu Mạn nhà dì rốt cuộc có phải là thiếu phu nhân nhà họ Phó không vậy? Không thể nào. Nếu trên đó không phải là ngày sinh của Mạnh Tiểu Mạn tôi, thì còn có thể là ngày sinh của ai nữa? Là ngày sinh của tôi. Đây không phải là người con dâu cũ mà nhà họ Mạnh đã bỏ sao? Cô ta vừa nói gì? Nói mật khẩu cửa chính là ngày sinh của cô ta. Cái này rốt cuộc là sao? Thương Nhiên, sao lại là cô nữa vậy? Sao vì muốn tái hôn với tôi mà cô còn đuổi theo đến tận nhà họ Phó vậy? Ban đầu tự mình cứng miệng đòi ly hôn, bây giờ chẳng phải vẫn ngoan ngoãn đến cầu xin tôi sao? Thương Nhiên, cái đồ giày rách không ai thèm như cô. Cô biết nhà họ Mạnh chúng tôi sắp kết thông gia với nhà họ Phó rồi đúng không? Bây giờ chạy đến cầu xin chúng tôi, muốn quay lại nhà họ Mạnh đúng không? Không có cửa đâu. Thương Nhiên, cô sẽ không nghĩ rằng mình chính là cháu dâu được nhà họ Phó chọn đó chứ? Cô chẳng qua chỉ là một món đồ cũ bị nhà họ Mạnh chúng tôi vứt bỏ, mà còn vọng tưởng gả vào nhà họ Phó. Cho dù bây giờ cô có đứng trên bậc thềm này, nhà họ Phó cũng sẽ chê cô dơ bẩn. Cũng không biết cô làm sao mà không biết xấu hổ, nói ra những lời khó nghe như vậy. Nói, cô cái đồ tiện nhân. Cô đến nhà Tiểu Mạn, cô muốn làm gì? Làm gì? Đương nhiên là về nhà của chính tôi rồi. Thương Nhiên, tôi nói cô béo cô còn nổi khùng nữa. Đây là nhà Phó thị. Sao cái đồ giày rách như cô có thể mở? Mẹ Tư Lễ, mật khẩu cửa chính của nhà họ Phó sao lại là ngày sinh của con dâu cũ của dì? Chẳng lẽ cô ta mới là thiếu phu nhân của nhà họ Phó sao? Không thể nào. Thiếu phu nhân của nhà họ Phó sao có thể là cái loại giày rách bẩn thỉu như cô chứ? Đúng rồi, chắc chắn là cô đã lén lút đổi mật khẩu cửa chính thành ngày sinh của mình. Thương Nhiên, cô đừng giả vờ nữa. Tôi biết cô cũng là người trọng sinh, vì vậy trong lòng cô rõ ràng hơn ai hết. Kiếp trước tôi là vợ của Phó Trầm, kiếp này thiếu phu nhân này cũng chỉ có thể là tôi. Vậy nên bây giờ cô lập tức cút khỏi biệt thự của tôi. Quả thật, kiếp trước cô là thiếu phu nhân nhà họ Phó, nhưng kiếp này cô không phải. Tiện nhân, cô đang nói linh tinh gì vậy? Thương Nhiên, cô đứng lại cho tôi. Vừa nãy cô nói cái quái gì vậy? Thiếu phu nhân nhà họ Phó không phải tôi. Chẳng lẽ là tiện nhân bị người ta chà đạp như cô sao? Đây là do Phó lão phu nhân chuẩn bị tỉ mỉ cho thiếu phu nhân. Ngũ kim nhất toản, mời thiếu phu nhân thử đeo. Thấy chưa? Tôi vừa vào cửa, Phó lão phu nhân đã chuẩn bị sẵn ngũ kim nhất toàn cho tôi rồi. Phải rồi, Tiểu Mạn nhà chúng ta ấy mà, chính là thiếu phu nhân nhà họ Phó. Cái đầu vợ cũ bị bỏ như cô. Con trai tôi còn chẳng thèm cô nữa là. Cô lấy cái gì mà tranh giành với Tiểu Mạn nhà chúng tôi chứ? Còn chạy đến đây giả vờ làm phu nhân của người giàu nhất nữa chứ? Trời ơi, nhiều trang sức vàng thế này, ít nhất cũng phải trị giá hàng chục triệu. Nhà họ Mạnh các người lần này đúng là trèo cao, vươn lên thành thế gia hạng nhất rồi. Tay nghề này hình như là tác phẩm của bậc thầy quốc tế hàng đầu. Chỉ riêng tiền công thôi cũng đáng giá 2 căn nhà ở Giang Thành rồi. Tiểu Mạn, con mau đeo vào đi, để chúng ta cùng chiêm ngưỡng cho kỹ nào. Anh
Thương Nghiên, tôi biết cô ghen tị với tôi. Vì tôi gả vào hào môn Phó gia, nên cô cố tình đến gây rối. Nhưng không có cách nào khác. Thật thì không thể giả được, giả thì không thể thật được. Tôi, Mạnh Tiểu Mạn đây, chính là có cái phúc khí này. Còn cô, cho dù có trọng sinh thêm một kiếp nữa, cũng chỉ là một thứ rác rưởi, không ai thèm. Tiểu Mạn, tôi nhớ cô không phải tuổi tỵ sao? Sao trên mặt dây chuyền con giáp này lại là rồng vậy? Rồng sao? Bộ ngũ kim này không phải được làm riêng cho Phó thiếu phu nhân sao? Sao lại nhầm lẫn con giáp của Tiểu Mạn được chứ? Tuổi Thiên, tôi hình như nhớ là cái cô chị dâu cũ này là Tuổi Thiên. Không chỉ mật khẩu cửa là của cô ấy, mà ngay cả con giáp này cũng trùng khớp. Thiếu phu nhân nhà họ Phó này, chẳng lẽ thật sự là cô ấy sao? Rồng không đấu với rắn, cũng không đấu với chó. Mạnh Tiểu Mạn, cô, một con rắn bé nhỏ, chẳng lẽ còn vọng tưởng dùng một sợi dây chuyền để giả mạo chân long sao? Rồng với chả rắn gì chứ? Rắn với rồng vốn dĩ trông rất giống nhau. Trên đó rõ ràng là một con rắn mà. Đúng vậy đó, Phó lão phu nhân, làm sao có thể nhầm lẫn con giáp của cháu dâu được chứ? Chắc chắn là mấy người già mắt kém rồi, chỉ là nhìn nhầm thôi. Nào, chúng ta cùng xem cái tiếp theo nào. Mấy kiểu này toàn là những kiểu Tiểu Mạn nhà chúng ta thích đấy. Phó lão phu nhân thật là có lòng quá. Kiếp trước, cô Mạnh, Phó lão phu nhân biết cô có chứng máu đông, không thể xỏ lỗ tai, nên những món trang sức chọn cho cô đều là kiểu kẹp tai. Cô có thể yên tâm đeo. Trên này, sao chỉ có kiểu móc tai và khuyên tai đinh vậy? Có phải vừa nãy người hầu gái lấy nhầm rồi không? Tiểu Mạn, sao những món trang sức tai được làm riêng cho con lại đều là loại cần xỏ lỗ tai mới đeo được vậy? Ta nhớ con chưa bao giờ xỏ lỗ tai mà. Mọi người xem này, mấy kiểu này lại khá giống với cái Thương Nghiên đang đeo trên tai. Tiểu Mạn, mấy món trang sức này Phó lão phu nhân chuẩn bị, sao ta lại thấy không giống chuẩn bị cho con vậy? Mà giống như được làm riêng dành cho cô chị dâu cũ này. Cô nói linh tinh gì vậy? Nếu không phải chuẩn bị cho con thì còn có thể chuẩn bị cho ai nữa? Mạnh Tiểu Mạn, nếu tôi nhớ không lầm, cô hình như không xỏ lỗ tai đúng không? Ai nói Tiểu Mạn nhà chúng tôi không xỏ lỗ tai chứ? Tiểu Mạn nhà chúng tôi đã sớm biết Phó lão phu nhân sẽ tặng nó khuyên tai vàng đinh, nên hôm qua mới xỏ lỗ tai rồi. Nếu đã như vậy, sao không để Tiểu Mạn đeo thử cho mọi người xem đi? Đúng vậy Tiểu Mạn, con xỏ lỗ tai rồi thì đeo đôi khuyên tai đinh này vào đi, cho mọi người chúng ta cùng chiêm ngưỡng. Đúng vậy, đeo đi, đeo vào đi, con đeo vào chắc chắn sẽ đẹp. Đúng vậy, đeo vào đi. Mẹ ơi, mẹ không phải biết con không xỏ lỗ tai sao? Sao mẹ còn bắt con đeo chứ? Tiểu Mạn, con không xỏ lỗ tai cũng phải đeo. Con chịu đựng một chút, đừng để những người thân bạn bè nhà chúng ta xem trò cười. Nào. Mọi người xem này, tôi đã nói những món trang sức này là Phó lão phu nhân làm riêng cho tôi mà. Đúng, đúng vậy. Đúng thế. Tiểu Mạn nhà chúng tôi chính là thiếu phu nhân thật sự, không giống như mấy thứ hàng đã qua sử dụng, không ai thèm, cứ trơ trẽn giả mạo phu nhân nhà giàu. Mẹ đừng phí lời với người phụ nữ này nữa. Mấy món trang sức Phó lão phu nhân tặng vẫn chưa đeo xong. Tiểu Mạn, mau mở ra cho mọi người xem đi. Trời phù hộ, lần này nhất định không thể sai sót nữa. Kiếp trước, chiếc này trị giá 100 triệu, nhẫn kim cương ngôi sao thiên thần. Phó lão phu nhân đã tìm người theo số đo ngón áp út của cô Mạnh mà làm riêng. Một chiếc vòng cổ còn con, bông tai khác kiếp trước thì sao chứ?
Chỉ cần chiếc nhẫn kim cương cưới này giống hệt nhau, vậy thì thân phận thiếu phu nhân nhà họ Phó của tôi tuyệt đối sẽ không sai. Các người đã thấy hết chưa? Chiếc nhẫn cưới trị giá 100 triệu này, đó là chiếc duy nhất trên toàn cầu đó. Đây là do Phó lão phu nhân đặc biệt đặt làm riêng cho tiểu mạn của chúng ta. Chiếc nhẫn kim cương này đẹp quá đi mất. Tiểu mạn, con mau đeo vào đi, để dì hai chụp một tấm ảnh đăng lên vòng bạn bè. Mau đeo vào đi, tôi cũng muốn đăng. Kiếp trước, chiếc nhẫn cưới trên tay tôi là do Phó Trầm tự tay đeo cho tôi. Còn kiếp này, tôi vẫn là vợ của anh ấy, sẽ không thay đổi. Thoạt nhìn, chiếc nhẫn này không thay đổi, nhưng cái trước đó dùng đai nhẫn bằng bạc, tôi không thích. Thế nên tôi đã nói với nhà thiết kế đổi đai nhẫn thành bạch kim. Cái gì? Bạch kim? Nếu tôi không nhầm thì cô Mạnh Tiểu Mạn hình như bị dị ứng nặng với bạch kim phải không? Kiếp trước, tôi ngày nào cũng đeo chiếc nhẫn này, làm sao có thể bị dị ứng được? Tiện nhân này chắc chắn lại đang lừa tôi. Bạch kim gì? Dị ứng gì? Chiếc nhẫn này là do đích thân nhà họ Phó tặng cho tôi, chắc chắn sẽ không có vấn đề gì. Cái người phụ nữ này đến nước này rồi mà còn ở đây nói bậy nói bạ. Tôi dám cá là chưa đầy 5 giây nữa tay cô sẽ nổi đầy mẩn đỏ. Đồ tiện nhân nhà cô còn dám nguyền rủa tiểu mạn của chúng tôi, để xem tôi xử lý cô sao. Trời ơi, Tiểu Mạn, tay con thật sự bị dị ứng rồi. Đây không phải là chiếc nhẫn mà Phó lão phu nhân đã đặt làm riêng cho con sao? Con mới đeo có 5 giây mà sao đã bị dị ứng rồi? Đây không phải dị ứng, đây là do tôi vừa nãy vô ý trà sát nên bị đỏ. 3, 2, 1. Tiểu Mạn, món quà của Phó lão phu nhân tặng, sao Tiểu Mạn lại không đeo được vậy? Hôm nay sẽ chính thức công bố thiếu phu nhân nhà họ Phó rồi. Rốt cuộc có phải cô ta không? Tất cả các người im miệng hết cho tôi. Thiếu phu nhân nhà họ Phó không phải là Tiểu Mạn nhà chúng tôi. Chẳng lẽ lại là cái đồ bỏ đi không ai thèm này sao? Rốt cuộc là tình huống gì đây? Cái này hoàn toàn khác với kiếp trước. Tại sao tôi lại bị dị ứng với nhẫn? Tại sao tôi không đeo được nhẫn cưới của mình? Mạnh Tiểu Mạn, nguyên nhân ở đây thực ra rất đơn giản. Bởi vì kiếp này thiếu phu nhân nhà họ Phó không phải là cô, mà là tôi. Không thể nào. Thiếu phu nhân nhà họ Phó chỉ có thể là Mạnh Tiểu Mạn tôi, tuyệt đối không phải là người khác. Và số sính lễ mà nhà họ Phó gửi đến không thể nào là mấy thứ đồ bỏ đi này được. Đúng rồi, Thương Nghiên, không lẽ là cô đã đánh cháo trước rồi? Cô cố ý dùng mấy thứ đồ nát này để sỉ nhục tôi. Đúng vậy, chắc chắn là cô giở trò. Cô xem, Phó tổng bình thường rất bận rộn, không thể sắp xếp thời gian để chụp ảnh cưới. Vì vậy bộ ảnh cưới này là do Phó lão phu nhân tìm người giúp hai người chỉnh sửa xong rồi. Cô xem thử có hài lòng không? Đúng rồi, ảnh cưới. Quý vị, thứ được che dưới tấm vải đỏ này chính là ảnh cưới của tôi và chồng tôi, Phó Trầm. Thương Nghiên, tôi đoán cô có tính toán ngàn lần cũng không tính được Phó lão phu nhân lại giúp chúng tôi chuẩn bị xong ảnh cưới rồi đúng không? Cô là một tiện nhân xấu xa, tưởng rằng chỉ cần đổi vài món đồ trang sức là có thể mạo danh thân phận Phó thiếu phu nhân sao? Đợi em gái công khai thân phận, tôi sẽ xử lý thật tốt tiện nhân cô. Mẹ, anh, cô ta vừa nãy hại con thảm như vậy, lần này chúng ta nhất định phải dạy dỗ cô ta thật tốt. Thương Nghiên,
Cô có dám đánh cược với tôi không? Nếu dưới tấm vải đỏ này là ảnh cưới của tôi và chồng tôi, Phó Trầm, thì cô hãy cút ra ngoài. Cởi hết quần áo diễu phố cho tôi. Đúng vậy, cởi hết quần áo diễu phố. Được thôi. Vậy nếu dưới tấm vải đỏ này không phải ảnh cưới của cô và Phó Trầm, thì nhà họ Mạnh các người sẽ thế nào đây? Nếu không phải thì chúng tôi sẽ đi ăn phân. Đúng vậy, ăn phân. Ăn phân thì ăn thôi. Được, tôi cược. Được. Vậy hôm nay tôi sẽ cho cô thấy đời này rốt cuộc ai mới là phó thiếu phu nhân thật sự. Không thể nào. Sao có thể như vậy được? Cô dâu trong bức ảnh này thật sự là Thương Nhiên. Không ngờ rời khỏi nhà họ Mạnh lại có thể leo lên cành cao nhà họ Phó. Trời ơi, làm ầm ĩ mãi. Con dâu cũ của nhà họ Mạnh mới là thiếu phu nhân của nhà họ Phó. Không thể nào. Điều này hoàn toàn không thể. Thương Nhiên, sao trong bức ảnh này lại có thể là cô được? Tiện nhân này, rốt cuộc cô đã làm gì? Đây là chó của lão phu nhân vừa mới ỉ ra. Ba vị xin mời dùng từ từ. Cô muốn làm gì? Tôi là phó thiếu phu nhân của nhà họ Phó. Cô buông tôi ra. Cô làm gì vậy? Tôi là phó thiếu phu nhân của nhà họ Phó đấy. Tránh ra. Tiện nhân này lại dám thông đồng với người hầu, cùng nhau sỉ nhục chúng ta. Cô sẽ không sống yên ổn đâu. Tôi Thương Nhiên này, cô ta lại mang thai rồi. Đứa bé trong bụng cô ta không lẽ là con cháu của nhà họ Phó sao? Cái đồ tiện nhân nhà cô vừa mới ly hôn với tôi xong đã vội vàng đi tìm đàn ông khác rồi. Tiện nhân nhà cô, tôi đã nói mà, sao kiếp này mọi thứ đều thay đổi rồi. Vốn dĩ tôi mới là thiếu phu nhân được nhà họ Phó chọn, vậy mà cô lại lén lút trèo lên giường anh ta, lại còn mang thai con của anh ta. Cái đồ tiện nhân vô liêm sỉ nhà cô quyến rũ đàn ông thì thôi đi, lại đi quyến rũ con rể của tôi. Tôi không đánh cái đầu tiểu tam nhà cô thì tôi không phải là người. Cái con Thương Nhiên này không chỉ trèo giường làm tiểu tam, mà còn quyến rũ chồng của em chồng. Thật là quá vô liêm sỉ, thật ghê tởm. Tôi nói cái nhà họ Phó sao có thể để mắt cái đồ đã qua một đời chồng như cô ta, thì ra là dựa vào việc làm tiểu tam để leo lên vị trí cao. Mẹ, bà làm loạn đủ chưa? Mấy người đến bây giờ vẫn chưa nhìn rõ sao? Kiếp trước, thân phận thiếu phu nhân nhà họ Phó này là tôi nhường cho cô. Kiếp này chỉ là vật về chủ cũ mà thôi. Cô bớt nói bậy ở đây đi. Đồ tiện nhân không biết xấu hổ nhà cô. Cô đừng tưởng tôi không biết. Cô mang nghiệt chủng trong bụng, chính là muốn cướp đi vị trí của tôi, có phải không? Được. Vậy hôm nay tôi sẽ diệt cái đồ nghiệt chủng trong bụng cô, xem cô còn tranh giành với tôi kiểu gì. Đến đây, giữ chặt tiện nhân này lại cho tôi. Mấy người buông tôi ra. Nếu dám động đến một sợi lông của tôi và đứa bé trong bụng, nhà họ Phó sẽ không tha cho mấy người đâu. Dừng tay. Ai dám động vào thiếu phu nhân của nhà tôi? Ông bà thông gia, bà nội chồng ơi. Vợ ơi, em không sao chứ? Cái gì? Vợ ơi. Không phải, thông gia ơi. Ý của bà là gì vậy? Thiếu phu nhân mà nhà họ Phó các người chọn không phải là Mạnh Tiểu Mạn chúng tôi sao? Câm miệng. Ai là thông gia với cô chứ? Cái gia tộc không ra gì như nhà họ Mạnh các người, sao xứng kết thông gia với nhà họ Phó tôi? Bà nội, chồng ơi, mấy người có phải nhầm rồi không? Vợ mà nhà họ Phó các người muốn cưới không phải là Mạnh Tiểu Mạn tôi sao? Cả những lễ vật đính hôn và ảnh cưới đó không phải đều là tặng cho tôi sao? Người phụ nữ điên từ đâu ra vậy? Nói năng linh tinh gì thế? Ai là chồng của cô? Thương Nhiên mới là vợ của tôi. Cô là cái thá gì chứ?
Kiếp trước sau khi kết hôn, Phó Trầm chưa từng chạm vào tôi. Anh ta không phải là không có ham muốn với phụ nữ sao? Tại sao anh ta lại có con với tiện nhân thương nhân này? Thật là nghiệt ngã. Chúng ta đều bị lũ lừa đảo nhà họ Mạnh này lừa rồi. Cái nhà họ Mạnh này không chỉ không có mắt, chọn sai con dâu, bây giờ còn lừa chúng ta, nói Phó Tổng là con rể của họ. Thật là quá vô liêm sỉ. Đi đi thôi. Thật là mất mặt quá. Không thể nào. Rốt cuộc chuyện này là sao? Tại sao lần này lại thành ra thế này? Kiếp trước, sở dĩ cô có thể gả cho Phó Trầm đều là vì bà nội Phó để báo đáp ơn cứu mạng của tôi, nên mới đồng ý liên hôn với Mạnh gia các người. Đáng tiếc thay, cơ hội gả vào nhà họ Phó kiếp này sẽ không nhường cho cô nữa. Phó Tổng của chúng tôi đã nói rồi, hủy bỏ mọi hợp tác với tập đoàn Mạnh Thị. Sau này không cho phép các người đặt chân vào Giang Thành nửa bước. Còn không mau cút đi. Mẹ, tất cả là tại thương nhân này, hại con mất đi vị trí thiếu phu nhân nhà họ Phó, còn hại Mạnh Thị của chúng ta phá sản. Sớm biết thế này, lúc trước mẹ đã nên xử lý cô ta. Bây giờ Mạnh gia chúng ta không còn gì cả. Thế này thì sống sao đây? Đúng rồi, bây giờ là tháng 12. Kiếp trước cũng chính là cuối tháng 12, tập đoàn tài chính S nổi tiếng toàn cầu đang tuyển dụng tổng giám đốc khu vực châu Á Thái Bình Dương. Lúc đó con đã thi viết, với thành tích đứng đầu, trực tiếp nhận việc, lương trực tiếp lên đến hàng chục triệu. Đúng vậy. Mẹ sao lại không nghĩ đến chuyện này chứ? Kiếp trước con thi viết đứng đầu, thành công nhận việc. Kiếp này nhất định cũng có thể đạt được thành tích tương tự. Đúng vậy. Mẹ, chỉ cần anh con trở thành tổng giám đốc của tập đoàn S thì Mạnh gia chúng ta chẳng phải vẫn có thể thăng tiến sao? Đợi tôi được thăng chức lên tổng giám đốc của khu vực châu Á Thái Bình Dương, đừng nói đến con tiện nhân thương nhân đó, ngay cả toàn bộ nhà họ Phó, Mạnh tư lễ tôi cũng chẳng thèm để vào mắt. Thích không? Còn thiếu gì nữa không? Ngày mai anh sẽ đi mua cùng em. Không cần đâu. Quần áo và đồ chơi của con đã sắp chất đầy cả một căn phòng rồi. Món canh gà này anh đã hầm 3 tiếng đồng hồ, mau nếm thử đi. Alo. Alo Phó Tổng. Tập đoàn Tài chính S do ngài và phu nhân thành lập sắp sửa tổ chức buổi tuyển dụng tổng giám đốc khu vực châu Á Thái Bình Dương rồi. Đề thi viết tôi đã gửi cho ngài rồi, ngài xem có được không? Tôi đã xem đề rồi, vẫn chưa đủ sâu sắc. Ra cho tôi một bản khác. Nhưng Phó Tổng, người ra đề mà chúng tôi tìm được đã là nhân tài tài chính hàng đầu phố Hoa rồi. Thật sự không thể tìm được người ra đề xuất sắc hơn nữa. Bớt nói nhảm đi, tiếp tục tìm. Kiếp trước mình vì muốn giúp Mạnh tư lễ trở thành tổng giám đốc châu Á Thái Bình Dương mới đồng ý với Phó Trầm ra đề cho kỳ thi viết này. Nhưng kiếp này mình chỉ muốn giúp Phó Trầm chia sẻ gánh nặng. Chồng ơi, hay là để em làm nhé. Vợ ơi, với tài năng và năng lực của em, đương nhiên là không thành vấn đề rồi. Chỉ là bây giờ em đang mang thai, anh không muốn em phải vất vả quá. Chỉ là ra đề thôi mà, đơn giản. Chỉ là mang thai thôi mà, anh chẳng cho em làm gì cả. Em chán đến sắp mốc meo rồi đây. Được rồi, vậy thì vất vả cho vợ rồi. Đứng lại. Thương Nghiên. Sao lại là cô nữa? Cô đến đây làm gì?
Cô sẽ không nói là cô đến tham gia kỳ thi viết của tập đoàn S đấy chứ? Cũng coi là vậy. Cô, một người đã làm nội trợ 5 năm, tách rời xã hội bên ngoài, cũng chỉ có thể dùng thân thể để quyến rũ chồng của Tiểu Mạn thôi. Còn dám mơ tưởng làm cái gì mà tổng giám đốc khu vực châu Á Thái Bình Dương? Cô cũng xứng sao? Cứ chờ đấy. Đợi Mạnh Tư Lễ tôi giành được hạng nhất trong kỳ thi viết, trở thành tổng giám đốc khu vực châu Á Thái Bình Dương, tôi nhất định sẽ dẫm cô thành bùn. Được thôi. Vậy thì chúng ta hãy chờ xem. Chào mừng tất cả mọi người đến tham gia cuộc thi tuyển chọn tổng giám đốc qua bài thi viết của tập đoàn S khu vực châu Á Thái Bình Dương. Tiếp theo, tôi sẽ phát đề thi cho mọi người. Kỳ thi này giống hệt kiếp trước. Kiếp này, tôi nhất định sẽ đạt điểm tuyệt đối trong kỳ thi viết chức vụ tổng giám đốc, không ai khác ngoài tôi. Cái này, sao toàn là đề tiếng Anh thế này? Rõ ràng kiếp trước đề thi toàn là tiếng Trung mà. Tất cả đề thi kiếp trước đều là những câu tôi đã làm trong sách tham khảo. Sao kiếp này lại đổi hết đề rồi? Không đúng. Sai rồi, chắc chắn là phát nhầm đề rồi. Giám khảo, mấy câu này toàn là sai hết. Chắc chắn là cô đã lấy nhầm đề thi rồi. Cái gì? Sai sao? Không thể nào. Những đề thi này là tài liệu mật của công ty chúng tôi, là tôi vừa mới lấy ra từ túi niêm phong. Tuyệt đối không thể sai được. Không đúng. Đề thi này vốn dĩ là bản tiếng Trung, nhưng bây giờ lại đổi thành tiếng Anh. Hơn nữa đề cũng sai rồi. Tình hình gì đây? Sao anh ta biết đề thi không đúng? Chẳng lẽ anh ta đã xem trước rồi sao? Tập đoàn S này không phải đã tuyên bố với bên ngoài là tuyệt đối công khai và công bằng sao? Chẳng lẽ nào vẫn có người có thể đi cửa sau? Mọi người nghe tôi nói đây, đề thi này có vấn đề. Mọi người đừng làm nữa. Vị tiên sinh này, anh đang làm loạn cái gì vậy? Đề thi của công ty chúng tôi không có bất kỳ vấn đề gì cả. Nếu anh còn làm loạn trật tự phòng thi, tôi sẽ phải mời anh ra ngoài. Cô là cái thá gì? Dám đuổi tôi ra ngoài? Tôi là tổng giám đốc khu vực châu Á Thái Bình Dương, tương lai của tập đoàn S đó. Giám khảo chính của các người đâu? Người ra đề của các người đâu? Ai muốn gặp tôi? Thư tổng chính là người này. Hắn ta không chỉ gây rối trật tự phòng thi mà còn nói đề thi của chúng ta là sai. Thư Nghiên, sao lại là cô? Người tôi muốn tìm là tổng giám đốc điều hành của tập đoàn S các người, là người ra đề cho đợt tuyển dụng này. Mạnh Tư Lễ, anh nghĩ anh là ai chứ? Muốn gặp ai là có thể gặp sao? Thư Nghiên, tôi là ai cô chẳng lẽ không biết? Kiếp trước Mạnh Tư Lễ tôi đã trở thành tổng giám đốc khu vực châu Á Thái Bình Dương với thành tích đứng đầu bài thi viết đó. Kiếp này, vị trí tổng giám đốc khu vực châu Á Thái Bình Dương cũng không thuộc về ai khác ngoài tôi. Mạnh Tư Lễ, thành tích đứng đầu này không phải chỉ nói suông là được đâu. Nếu anh thật sự có năng lực thì thi cho tôi xem. Đương nhiên tôi phải tham gia thi rồi, nhưng tôi sẽ không làm những câu sai này. Tiện nhân cô, không đi thi, chạy đến đây làm gì? Mau cút ra ngoài cho tôi. Ai cho anh cái gan cho đó, dám nói chuyện với thư tổng như vậy? Cô ấy chính là tổng giám đốc điều hành của tập đoàn S, cũng là giám khảo chính và người ra đề của buổi tuyển dụng này. Cô nói gì cơ? Cái đồ vô dụng chỉ biết giật giũ nấu cơm này, sao có thể là? Vậy anh chi bằng nghĩ kỹ lại xem. Kiếp trước anh đã giành được vị trí số 1 như thế nào? Và làm thế nào để trở thành tổng giám đốc khu vực châu Á Thái Bình Dương? Kiếp trước Alo, alo, thư tổng. Tập đoàn S do chúng ta cùng nhau thành lập, muốn tuyển tổng giám đốc khu vực châu Á Thái Bình Dương. Người ra đề đã đưa cho tôi mấy bộ đề thi, nhưng tôi đều không hài lòng lắm. Vì vậy, tôi muốn nhờ cô giúp ra đề. Cô có thời gian không?
Không thành vấn đề, tôi có thời gian. Em đang gọi điện cho ai đó? Cơm xong chưa? Nhanh lên đi. Nói chuyện sau nhé. Sẽ xong ngay thôi. Chỉ cần Tư Lễ xem những câu trọng điểm này là có thể thành công nhậm chức Tổng Giám đốc khu vực châu Á Thái Bình Dương rồi. Em bị bệnh sao? Em là một bà nội trợ, em vẽ bậy cái gì vậy? Em chỉ thấy có mấy câu rất quan trọng, nên em cứ gạch đại thôi. Được rồi, đi lau nhà của em đi. Em biết cái quái gì chứ? Vậy anh có thời gian thì xem thêm vài lần đi. Tốt quá rồi, những câu hỏi thi này hóa ra đều là những câu tôi đã từng làm qua. Hóa ra cô thật sự là... Chúc mừng Mạnh Tư Lễ trở thành Tổng Giám đốc khu vực châu Á Thái Bình Dương. Tư Lễ của chúng tôi chắc chắn sẽ đứng đầu bài thi viết. Vị trí Tổng Giám đốc khu vực châu Á Thái Bình Dương nhất định thuộc về nó. Hãy cùng nhau chứng kiến khoảnh khắc đầy phấn khích này. Buông tôi ra. Các người làm gì vậy? Tư Lễ là Tổng Giám đốc khu vực châu Á Thái Bình Dương đấy. Các người dám đối xử với nó như vậy sao? Đó là chuyện của kiếp trước rồi. Kiếp này anh ta không còn là gì cả. Mạnh Tư Lễ làm rối loạn trật tự phòng thi và còn buông lời bất kính với Thư Tổng, người ra đề của chúng tôi. Bây giờ anh ta đã bị cả ngành phong sát, vĩnh viễn không được tuyển dụng. Cái gì mà ra đề với không ra đề chứ? Chắc chắn là do tiện nhân này giở trò quỷ. Đúng vậy, cô ta chỉ là một người giúp việc chuyên giặt giũ nấu ăn, làm sao có thể là người ra đề của tập đoàn S được chứ? Thư Tổng không chỉ là người ra đề cho kỳ thi này, mà còn là giám đốc điều hành của tập đoàn S chúng tôi. Nếu các người còn dám bất kính với cô ấy nữa, tôi sẽ gọi bảo vệ đấy. Các bạn cư dân mạng, chính là người phụ nữ tên Thương Nghiên này. Cô ta không chỉ cắm sừng con trai tôi, mà còn trèo lên giường quyến rũ con rể của tôi. Bây giờ dựa vào việc làm tiểu tam mà trở thành giám đốc điều hành, cố ý phá hoại sự nghiệp của con trai tôi. Đúng vậy, cô ta chính là một người phụ nữ không biết xấu hổ. Làm sao xứng đáng làm giám đốc điều hành của tập đoàn S chứ? Thương Nghiên, cô chẳng qua chỉ ở nhà họ Mạnh tôi làm người giúp việc 5 năm, ngoài giặt giũ nấu ăn ra còn biết làm gì nữa. Bây giờ lại nói mình là tổng giám đốc của tập đoàn S. Tôi nói về tài chính cô có hiểu không? Nói ra ai mà tin chứ? Mắt của cư dân mạng sáng như tuyết vậy. Thương Nghiên cô chỉ là một món hàng cũ không thể trưng bày được. Người của tập đoàn S các người nghe rõ đây, mau trả lại chức vụ tổng giám đốc cho con trai tôi. Vậy tôi xin hỏi, Mạnh Tư Lễ, anh lại có tư cách gì ngồi vào vị trí tổng giám đốc của tập đoàn S? Thương Nghiên, cô là cái thá gì chứ? Có tư cách gì mà bình phẩm về tôi? Cô không phải tự cho mình rất kiêu ngạo sao? Có bản lĩnh thì chúng ta đấu một trận đi. Được, đấu thì đấu, nhưng đã đấu rồi thì chi bằng định trước. Thắng thì sao? Thua thì sao? Nếu tôi thắng, cô hãy cởi hết quần áo trước mặt mọi người và chạy trong tập đoàn S. Còn nếu tôi thua, tôi sẽ không làm đàn ông nữa, sẽ tự cung. Nói đi, đấu cái gì? Kiếp trước sau khi tôi trở thành tổng giám đốc khu vực châu Á Thái Bình Dương, đã mua cổ phiếu của 3 công ty. Kết quả là ngay trong ngày hôm đó đã tăng vọt kiếm được 1 tỷ. Sự phát triển của thị trường chứng khoán kiếp này chắc chắn cũng giống như kiếp trước, vì là công ty tài chính. Vậy chúng ta hãy cá cược về chứng khoán đi, thế nào? Mạnh Tư Lễ,
Anh có trọng sinh thì sao chứ? Kiếp này, tôi nhất định sẽ khiến anh thua tâm phục khẩu phục. Được thôi, không thành vấn đề. Ba mã cổ phiếu, 10 tỷ toàn bộ. Chỉ trong chốc lát đã tăng mấy chục triệu. Tầm nhìn thật chuẩn xác. Xem ra Mạnh Tư Lễ này quả đúng là nhân tài của giới tài chính. Thương Nghiên, cô nửa ngày không mua, lẽ nào là mù chữ? Không hiểu giao diện thị trường chứng khoán sao? Sáu, 3. Vậy thì đếm từ trên xuống dưới. Mua mã cổ phiếu thứ 63 đi. Thư tổng, cô điên rồi sao? Hiện tại cô đang đánh cược với Mạnh Tư Lễ, hơn nữa còn đang phát sóng trực tiếp toàn cầu. Muốn thắng anh ta, cô phải chọn lựa cẩn thận chứ. Sao có thể quyết định bằng cách tung xúc sắc được? Hơn nữa, công ty của mã cổ phiếu thứ 63 này chỉ là một nhà máy thiết bị y tế nhỏ bé. Cái này, cứ mua cổ phiếu của công ty này 20 tỷ toàn bộ. Người phụ nữ này lại dùng cách tung xúc sắc để chọn cổ phiếu. Thế này thì căn bản không hiểu gì về thị trường chứng khoán. Rốt cuộc cô ta đã làm thế nào mà lại được điều đến tập đoàn S của chúng ta để làm tổng giám đốc điều hành vậy chứ? Giao công ty vào tay người phụ nữ như thế này chẳng phải sẽ phá sản hết sao? Các người xem đi, tôi nói không sai chứ? Người phụ nữ này chính là loại tiểu tam dựa vào thân thể để leo lên. Một chút kiến thức tài chính cũng không hiểu. Đáng lẽ ra nên điều tra rõ ràng và vạch trần. Đúng vậy, các người cứ chờ xem anh trai tôi sẽ đánh bại con tiện nhân vô dụng này như thế nào. Từ đó có thể thấy, Mạnh tiên sinh mới là nhân tài giới tài chính mà tập đoàn S cần. Tổng giám đốc của tập đoàn S khu vực châu Á Thái Bình Dương đáng lẽ phải là anh ta mới đúng. Đúng vậy, ngược lại, người phụ nữ này không những không hiểu gì về tài chính và thị trường chứng khoán mà còn suýt nữa gây tổn thất cho công ty chúng ta. Nhân tài tài chính như Mạnh tiên sinh mới thật sự xứng đáng. Thương Nghiên, xem ra vị trí tổng giám đốc không ai khác ngoài tôi. Bây giờ bắt đầu thực hiện giao kèo của cô đi. Cởi quần áo ra đi. Đừng vội chứ. Mạnh Tư Lễ, trò chơi còn chưa kết thúc đâu. Ba mã cổ phiếu cô vừa mua đã bị đình chỉ. Muốn lật ngược tình thế sao? Đừng mơ nữa, cởi quần áo ra đi. Alo, lập tức thu hồi. Đế Hào Vân Đỉnh và Phi Trì, công nghệ y tế cốt lõi của ba tập đoàn lớn, toàn bộ giao cho nhà máy thiết bị y tế Thành Tâm thực hiện. Thương Nghiên, bọn họ gọi cô một tiếng thư tổng. Cô diễn nghiện luôn rồi sao? Cô tưởng công nghệ y tế cốt lõi của ba công ty đó là do cô mở chắc. Cô nói cho là cho được sao? Đúng vậy, bây giờ trên mạng đều đang phát sóng trực tiếp rồi đó. Cô chính là người phụ nữ bị mọi người chửi rủa. Cứ tiếp tục diễn đi, cô sẽ thảm hơn đấy. Thương Nghiên, cô mau thực hiện lời cá cược đi. Cởi quần áo rồi chạy vẫn còn kịp đấy. Bằng không, đợi tôi lên làm tổng giám đốc khu vực châu Á Thái Bình Dương, tôi sẽ khiến cô phải trả giá. Tăng rồi kìa. Trời ơi, thư tổng chỉ gọi một cuộc điện thoại, trong vòng vài phút ngắn ngủi, ba cổ phiếu Mạnh Tư Lễ mua đều giảm sàn. Còn cổ phiếu thư tổng mua tăng vọt không ngừng. Thư tổng này rốt cuộc có lai lịch thế nào vậy? Không thể nào. Ba cổ phiếu tôi mua tuyệt đối không có vấn đề gì. Chắc chắn là tiện nhân cô đã giở trò. Mạnh Tư Lễ, anh vẫn chưa hiểu sao? Kiếp trước ba cổ phiếu này cũng tăng giá như vậy đấy. Cô có ý gì? Nếu không phải kiếp trước anh đã mua cổ phiếu của ba công ty này thì làm sao tôi có thể giao công nghệ cốt lõi cho ba công ty này làm được? Đáng tiếc thay, kiếp này anh sẽ không đạt được ý đồ đâu. Xong rồi, gia đình chúng ta xong đời rồi. Đó là 10 tỷ đấy. Đó là toàn bộ tài sản của gia đình chúng ta. Bây giờ cứ thế mà mất trắng sao? Người đâu? Bây giờ anh thua rồi. Đến lúc thực hiện lời cá cược của anh đi. Cát của hắn. Đừng mà. Anh, con ơi, con của mẹ. Đừng. Mẹ ơi, mẹ tỉnh lại đi. Mẹ tỉnh lại đi, mẹ. Mẹ ơi.
Cuối cùng mẹ cũng tỉnh rồi. Kết quả kiểm tra đã có rồi. Bệnh nhân đã ung thư dạ dày giai đoạn cuối. Khoảng thời gian này muốn ăn gì thì cứ ăn đi. Ung thư dạ dày giai đoạn cuối sao? Chắc chắn là bệnh viện các người muốn lừa chúng tôi, muốn tống tiền gia đình chúng tôi. Đúng vậy, cơ thể mẹ tôi vẫn luôn rất khỏe mạnh. Chắc chắn là các người, những bác sĩ vô lương tâm này đã chẩn đoán sai rồi. Nếu các người không tin, có thể đến bệnh viện khác kiểm tra lại. Đúng là một gia đình không thể nói lý lẽ được. Mẹ đau bụng quá. Mẹ ơi. Bác sĩ, mẹ tôi đau đến mức này rồi, mau chóng sắp xếp phẫu thuật đi. Chúng tôi không phải là không muốn sắp xếp phẫu thuật cho bệnh nhân, nhưng tế bào ung thư của bà ấy đã di căn đến các cơ quan nội tạng. Hơn nữa, bệnh nhân tuổi đã cao, tỷ lệ chữa khỏi cực kỳ thấp. Trừ khi các người chịu mời vị thần y trong truyền thuyết Xích Phong thần y ra tay, chỉ có cô ấy mới có thể cải tử hoàn sinh. Được, chúng tôi mời, dù tốn bao nhiêu tiền chúng tôi cũng mời. Được, vậy chúng tôi sẽ liên hệ ngay với Xích Phong thần y. Các người mau đi đóng tiền phẫu thuật đi. Alo, thần y. Bệnh viện chúng tôi vừa tiếp nhận một bệnh nhân tên là Lý Quế Phân, bị ung thư dạ dày giai đoạn cuối. Chỉ có ngài mới có thể cứu được mạng bà ấy. Không biết bây giờ ngài có thời gian không? Lý Quế Phân, đó không phải là mẹ chồng cũ của tôi sao? Thôi vậy, cứu một mạng người hơn xây 7 tòa tháp phù đồ. Người nhà họ Mạnh bọn họ cũng coi như đã nhận được sự trừng phạt đáng có. Được, tôi sẽ qua đó ngay bây giờ. Vâng. Xích Phong thần y này sao vẫn chưa đến? Thương Nghiên, cái đồ tiện nhân nhà cô còn có mặt mũi đến đây sao? Kiếp trước mẹ tôi vẫn khỏe mạnh, sao sống lại một kiếp mà lại mắc bệnh ung thư? Chắc chắn là do tiện nhân cô hãm hại. Cái đồ sao chổi nhà cô không chỉ cướp đi vị hôn phu của tôi, mà còn hủy hoại sự nghiệp của anh tôi. Bây giờ cô còn muốn khắc mẹ tôi. Thương Nghiên, bây giờ cô đến đây chẳng qua là muốn xem nhà họ Mạnh tôi mất mặt. Đáng tiếc, Xích Phong thần y sắp đến chữa bệnh cho mẹ tôi rồi. Âm mưu của cô đừng hòng thành công. Tôi thấy cô chính là cố ý đến gây rối, muốn làm chậm trễ việc chúng tôi đón Xích Phong thần y. Cô còn không mau cút đi. Tôi chính là người do bệnh viện đặc biệt mời đến để phẫu thuật cho mẹ cô. Xích Phong thần y đây, còn không mau tránh ra. Đau quá. Xích Phong thần y, cô ấy sao vẫn chưa đến vậy? Tôi cầu xin ngài, hãy phẫu thuật cho tôi đi. Xích Phong thần y nói trong điện thoại là sẽ đến ngay, sao vẫn chưa đến vậy chứ? Các anh cứ làm phẫu thuật trước đi, tôi sẽ đích thân ra cửa đón. Thương Nghiên, cô mà cũng là Xích Phong thần y gì chứ? Cầm cái loại thuốc không rõ nguồn gốc này, muốn hãm hại mẹ tôi sao? Mạnh Tư Lễ, tôi cảnh cáo anh, chai thuốc đặc hiệu này trên toàn cầu chỉ có một chai duy nhất. Thiếu nó, mẹ anh chắc chắn sẽ mất mạng. Thương Nghiên, cô đến bây giờ vẫn còn diễn kịch. Cô hãm hại nhà họ Mạnh tôi còn chưa đủ thảm sao? Kiếp này cô đừng hòng làm hại mẹ tôi nữa. Tôi sẽ không để cô hại mẹ tôi. Tôi sẽ không để cô hại mẹ tôi. Thương Nghiên, lần này tính toán của cô không thành công rồi phải không? Nếu cô không đi ngay, tôi sẽ khiến đứa bé trong bụng cô đi gặp Diêm Vương, tự làm tự chịu, không thể sống. Có lẽ đây chính là quả báo định mệnh của nhà họ Mạnh các người. Xích Phong thần y, xin hãy dừng bước. Viện trưởng, Xích Phong thần y rốt cuộc khi nào mới đến? Xích Phong thần y, ngài cuối cùng cũng đến rồi. Bệnh nhân đã ở phòng phẫu thuật, đang đợi ngài rồi. Thương Nghiên, ngài nói Thương Nghiên là Xích Phong thần y. Nếu cô ta là Xích Phong thần y, vậy thì những loại thuốc này
Hai đứa ngu xuẩn các người đã làm gì vậy? Đây là muốn hại mẹ ruột sao? Nếu các người nhất quyết muốn cắt đứt đường sống của Lý Quế Phân, vậy thì tôi cũng hết cách cứu vãn rồi. Đây là đã làm lỡ mất nửa tiếng rồi. Nếu còn làm lỡ 10 phút nữa, mẹ của các người chắc chắn sẽ mất mạng. Thương Nhiên, cầu xin cô cứu mẹ tôi với. Thương Nhiên, cầu xin cô, xin cô cứu mẹ tôi có được không? Tôi biết mình sai rồi. Tôi biết mình sai rồi. Tôi sai rồi. Ngàn sai vạn sai đều là lỗi của tôi và anh trai tôi. Cô tuyệt đối đừng bỏ mặc không cứu. Một tuần sau, các người có thể xuất viện rồi. Mặc dù Xích Phong thần y đã kịp thời phẫu thuật cho bà, nhưng vì con trai bà đã làm rơi thuốc đặc trị, nên xét tổng thể, tuổi thọ của bà cũng chỉ còn 1 năm nữa thôi. Các con nói xem, kiếp trước mẹ con vẫn khỏe mạnh bình thường, sao kiếp này vừa tái sinh đã bị ung thư dạ dày rồi? Chắc chắn có người muốn âm thầm hãm hại ta. Thương Nhiên, có phải con tiện nhân cô đã âm thầm giở trò gì mới hại tôi bị ung thư dạ dày không? Thương Nhiên, kiếp này vì sự can thiệp của cô, mọi thứ mới trở nên đảo lộn. Bệnh ung thư của mẹ tôi không thể thoát khỏi liên quan đến cô. Đúng vậy, mẹ tôi kiếp trước khỏe mạnh lắm. Chuyện này cô đâu phải không biết. Cho nên kiếp này chắc chắn là cô đã hạ độc hại mẹ tôi. Thực ra trong cơ thể bà vốn dĩ đã có mầm bệnh, bất cứ lúc nào cũng có nguy cơ ung thư. Nhưng kiếp trước bà sở dĩ có thể khỏe mạnh đều là vì tôi đã âm thầm điều chế thuốc đặc trị cho bà, cho vào thức ăn của bà, mới có thể tránh được nguy cơ về đường ruột. Đáng tiếc, kiếp này bà đã đuổi tôi ra khỏi Mạnh gia. Đương nhiên sẽ không còn ai điều chế thuốc đặc trị cho bà nữa. Bệnh tình của bà nặng thêm đều là do bà tự mình chuốc lấy. Vậy nếu đã như vậy, sao cô còn không mau tái hôn với Tư Lễ của chúng tôi đi, để về Mạnh gia của chúng tôi mà chăm sóc tôi chứ? Đúng vậy, con dâu chăm sóc mẹ chồng, đây là nhiệm vụ cô nên làm. Thương Nhiên, trước đây dù tôi có sai, nhưng cô cũng đã lên giường với người đàn ông khác. Đừng hòng được voi đòi tiên trước mặt tôi. Chúng ta mỗi người lùi một bước. Chỉ cần cô có thể thay đổi ý định, tôi có thể cho cô tiếp tục về Mạnh gia, làm con dâu Mạnh gia. Cái gia đình các người đúng là hết thuốc chữa. Vợ ơi, anh đến đón em về nhà rồi. Được, chúng ta về nhà thôi. Thương Nhiên, đừng có giở trò lạt mềm buộc chặt nữa. Đừng có không biết điều. Mau cút về đây cho tôi. Thương Nhiên,